Hello mọi người, do tình hình dịch bệnh đang rất là căng, rất là toang, một từ mình mới học gần đây nên là khoe một chút. Nên là mình hôm nay sẽ làm một cái video mang tính chất giải trí, vui vẻ, chứ không gây tranh cãi, không như cái video này. Hôm nay mình sẽ nói về việc mình là một người polyglot, có nghĩa là một người nói được vài thứ tiếng. Mình thì nói được 5 thứ tiếng là tiếng Việt, tiếng Ba Lan, tiếng Pháp, tiếng Anh và tiếng Tây Ban Nha. Và hôm nay mình sẽ nói bằng cả 5 thứ tiếng đó để giải thích cách mình bắt đầu tiếp xúc với từng ngôn ngữ một như thế nào. Lớn lên ở Ba Lan thì mình chỉ nói tiếng Việt với bố mẹ. Và mặc dù có một cộng đồng người Việt rất là to ở Warsaw, thì với những lũ trẻ con khác gốc Việt thì mình vẫn nói tiếng Ba Lan chứ không bao giờ nói tiếng Việt. Rất may là hồi bé có bố mình dạy cách viết và cách đọc tiếng Việt nên mình mới có ngày hôm nay. Hồi đó thì từ vựng của mình sẽ chỉ giới hạn ở những từ liên quan đến nhà cửa, cuộc sống hàng ngày, đi học này nọ. Và thường sẽ là những câu như là Dạ, vâng ạ, cháu chào cô, cháu chào chú, cháu chào bác, con làm bài rồi, con có cãi đâu. Cho đến khi mình bị tống cổ về Việt Nam để học hết cấp 3 tại trường Pháp ở Hà Nội. Và sau 3 năm đó thì mình đã học được cách trừ bệnh và mất đi cái giọng lơ lớ Tây của mình. Về mặt nguyên tắc thì tiếng Việt sẽ là tiếng mẹ đẻ của mình, vì đó là cái ngôn ngữ đầu tiên mà mình được tiếp xúc sau khi sinh ra, vì cả bố cả mẹ mình đều là người Việt và nói chuyện với mình bằng tiếng Việt. Nhưng thực tế thì đến bây giờ tiếng Việt vẫn không phải là ngôn ngữ mà mình cảm thấy thoải mái nhất, vì mình vẫn thiếu rất là nhiều từ vựng. Và nói chung là cái não mình nó như kiểu phải load database, và rất nhiều lúc nó sẽ bị lag chỉ để giải thích một cái ý rất là đơn giản. Đến giờ mà mình vẫn bị gia đình và bạn bè cười ỉa vào mặt vì mình nói sai một câu nào đó. Mẹ, nói chung là người ta nói sai một câu từ năm ngoái mà giờ vẫn có thể lôi ra để trêu được. No więc urodziłam się w Polsce, dokładnie to w Warszawie. I mimo tego, że nigdy nie otrzymałam polskiej edukacji, tak jak wielu innych polsko-wietnamskich znajomych, to jednak jakoś mówię po polsku i mam nadzieję, że chyba bez akcentu. A to wszystko dzięki mojej babci. Babcia oczywiście nie biologiczna, ale to dla mnie absolutnie nie ma znaczenia, bo się mną opiekowała od kiedy miałam 2-3 lata i no i co? I kocham ją całym moim sercem. Rodzice ciężko wtedy pracowali na stadionie handlowaniem towarów, tak jak większość Wietnamczyków, więc tak naprawdę w ciągu dnia to się mną opiekowała babcia i jej rodzinka, czyli jej mąż, którego nazywałam wujkiem zamiast dziadkiem, nie wiadomo dlaczego, i jej 2 córki, czyli moje ciocie. Mam fajną ciekawostkę, tak w ogóle, bo jej najstarsza córka przez dłuższy czas nie mogła zajść w ciążę i do tej pory wciąż wspomina, że to dzięki mojej obecności zadziałał jej instynkt macierzyński i no i co? I w końcu urodziła Olę. Oto Ola i ja. No więc to był mój pierwszy kontakt z językiem polskim, a poza tym to miałam kilku przyjaciół polskich ze szkoły francuskiej, ale tak naprawdę to zawsze mieszaliśmy języki z polskiego na angielski, na francuski, więc tak naprawdę mimo tego, że się urodziłam w Polsce i mieszkałam tam 15 lat, to jednak brakuje mi dużo słownictwa i mega dużo gramatyki, bo sorry, ja nawet nie wiem jak się odmienia słowo pies czasami. Psie, psu, psowi. J'ai suivi l'éducation française depuis le CP et c'est la raison pour laquelle je parle français, voilà. Donc j'ai fait l'école française à Varsovie, nommée après René Goscinny. qui d'ailleurs devrait se prononcer Gościnny. Et ensuite j'ai fait le lycée français d'Hanoï, Alexandre Yersin. Après le lycée, j'ai bougé en France, à Lyon, où j'ai fait mes études en langue appliquée pendant 3 ans. Mais la 3e année de fac, j'ai fait un échange Erasmus à Séville, en Espagne. Donc en fait, j'ai habité à Lyon que 2 ans. Je crois que la dernière fois que j'ai vécu en France, c'était à Paris, en 2016. Et seulement pendant 6 mois, parce que c'était pas mon kiff. J'ai eu une grosse dépression et je pense que le moment décisif, c'était quand je me suis fait agresser en pleine journée à Neuilly-sur-Seine, le quartier hyper riche, le moins dangereux de Paris. Au niveau de ma relation avec la langue française, je pense que c'est pareil qu'avec toutes les autres langues en fait, dans le sens où malgré le fait que je parle couramment français et quasiment sans accent, il me manque quand même pas mal de vocabulaire et je dirais même du vocabulaire basique, du genre les outils de maison, les outils de la cuisine, etc. So I learned English at school like all the other kids. At some point, I attended a British Council course when I was about 12 or so, and I remember it very well because of the English teacher there called Ricky from Canada.
who was basically the most fun human being I had ever met, and at the same time the most horrible for making me believe that the Blair Witch Project is an actual documentary. Not cool. So a few people have told me that I have a little bit of a French accent when I speak English, which I find super interesting from a linguistic point of view. However, most people say I sound like a North American, which, believe me, I don't do it on purpose. It's just how I speak. I've never been to the US and I'm not planning to in the near future. I guess it's just the constant MTV watching as a kid that had an effect on me. I don't know. Growing up, I always enjoyed speaking English to the point that I would even practice it with my French or Polish friends. So I was always eager to learn the language. And now I'm an English teacher. Vale, estoy bastante nerviosa porque el español es el único idioma en que no me siento a 100% cómoda. Aprendí el español en la escuela, como todos mis compañeros, porque en el instituto teníamos que elegir una tercera lengua entre el alemán y el español. Y bueno, a mí me parece que esto... Te amo y no importa que sea la primera vez que te veo en mi vida, Verónica. Suena mejor que esto. Worte können meine Liebe zu dir nicht beschreiben. Aunque en el tercer año de universidad tenía una clase de alemán y creo que me puedo presentar bastante bien. A ver. Hallo, wie geht's? Ich heiße Anja. Ich bin 26 Jahre alt. Ich komme aus Polen und Vietnam. Ich spreche Deutsch, aber ein bisschen. Und tschüss. Tada! Cuando acabé el instituto me mudé a Francia para estudiar filología inglesa y española, pero la verdad es que no aprendí mucho. No sé si era porque hacer fiesta era más importante para mí Lo siento, mamá. o porque realmente la carrera no me gustó para nada. El momento en que realmente aprendí la lengua era durante mi año de intercambio en Sevilla, Andalucía. Nunca voy a olvidar la ansiedad que sentí al principio porque no podía entender a nadie. El andaluz es un dialecto. Que no tiene nada que ver. La gente siempre me decía que... Ahora que entiendes el andaluz, puedes con todo. Y bueno, tenían razón porque me ayudó un montón cuando me mudé a Barcelona un par de años después. Me quedé allí más de 2 años, pero la verdad es que mi entorno era gente internacional, así que hablaba mucho más inglés que el castellano. Y es una pena porque siento que mi nivel de español ha bajado muchísimo. Pero al menos tengo varios amigos hispanohablantes aquí en Hanoi. Aunque bueno, no estoy practicando con ellos tampoco porque... Soy una puta floja. Hy vọng là mình đã truyền một ít cảm hứng đến các bạn để có thể học thêm một ngôn ngữ khác trong những lúc dịch bệnh và nhiều thời gian như thế này. Nếu các bạn thích video này thì hãy ủng hộ mình bằng cách like, subscribe và share. Và nếu có thắc mắc gì thì cứ comment ở dưới và mình sẽ cố gắng trả lời.